Ôi chật rồi, mình đã sai. Dùng tăm bông để vít khớp, và giờ thì keo lem hết. Nhưng mà từ cái sai này, mình rút ra được một kinh nghiệm mà mọi người nên tránh. Còn tránh như thế nào thì mời mọi người xem tiếp bài review Metabuild Destiny Handy Custom. Rồi, đến phần hộp. Tông cặp đặc trưng của Handy được sử dụng làm màu chủ đạo, thể hiện đúng hình ảnh một phi công astro bài của Zack. Ở giữa sẽ là hình bóng của Destiny Gundam, chỉ nhấn vào phần mắt và ve phiên màu vàng để tạo điểm nhấn. Nhiều người thắc mắc tại sao nhân vật lại bị phủ bóng đen khác với các hộp Metabuild thông thường, thì lý do Destiny Gundam vốn được chuẩn bị cho Handy, nhưng tiếc là anh ấy đã hy sinh trước khi kịp sử dụng, nên thiết kế này giống như một cách thể hiện đầy ẩn ý của Bandai. Mặt sau chỉ có nền cam và dòng chữ Tamashii Nation 2015. Đây là toàn bộ những gì có bên trong hộp, bao gồm body nhân vật, các món vũ khí, bay và trụ đỡ. Tất cả đều được bọc thêm một lớp ni lông bên ngoài để bảo vệ. Riêng phần ni lông của body thì mình để ngay ngắn ở phía dưới. Bên khay nhựa thì có cánh, hiệu ứng năng lượng, 4 cặp tay, 2 khớp nối ABB, 2 chui beam và 2 giáp váy hông. Set hướng dẫn Destiny Gundam. Destiny Handy Custom sử dụng tông màu đỏ cam kết hợp với trắng. Thực chất đây là bản đổi màu từ Destiny bản gốc, trong đó toàn bộ phần xanh sẽ được thay thế bằng màu cam, là màu cá nhân của Handy. Rồi, giờ mình sẽ hoàn thiện form cho em nó. Trước tiên mình sẽ gắn 2 phần giáp váy hông, sau đó gắn 2 chui beam lên phần giáp vai. Về phần biên độ, đây là một trong những phiên bản Metabuild hiếm hoi mà chúng ta có thể nhìn rõ hơn cấu trúc khớp vai. Phần tay có thể tháo rời. Ngoài ra, chui beam có thể xê dịch lên xuống. Cánh tay có thể nâng sang ngang và xoay được một vòng. Phần bắp tay cũng có thể xoay, nhưng biên độ sẽ ít hơn, khoảng 180 độ. Còn phần cẳng tay phía dưới thì khả năng xoay tương tự như cánh tay, nên tổng thể khá linh hoạt khi bao dáng. Phần bàn tay vẫn có thể xoay được, nhưng sẽ hơi khó một chút, và mình khuyên thật là mọi người nên hạn chế đụng vào phần giáp mu bàn tay. Lý do là phần chốt ở đây khá nhỏ và dễ gãy. Khi gắn, mình chỉ gắn hờ, không ấn quá sâu để tránh rủi ro. Điểm trừ là phần giáp bàn tay chỉ có một cặp, không có phần thay thế. Mình có một cúp giáp bàn tay bị gãy, và đây là cách mình xử lý. Mình ra tiệm vật liệu xây dựng, mua một đoạn kim loại nhỏ, rồi dùng kềm cắt ra một khúc vừa đủ, sau đó dùng mũi khoan khoét một lỗ nhỏ, rồi gắn vào để cố định lại. Đoạn này thì bạn nào có cách nào hay hơn thì chia sẻ thêm cho mọi người cùng biết nha. Trời đất sẽ phù hộ. Biên độ gập dưới tay, ôm sát, giáp vai. Về phần đầu thì có thể gập xuống khá tốt. Xoay được 360 độ, đủ để tạo được các góc nhìn linh hoạt khi bao dáng. Phần hông nghiêng nhẹ sang hai bên, gập xuống khá sâu, đủ để bao các dáng hành động. Cũng như các mẫu Gundam Seed khác, phần giáp váy hông được chia thành 6 mảng và đều có thể dịch chuyển độc lập. Giáp váy trước và sau có thể mở lên khá cao, nên khi đá về phía trước hay phía sau đều rất thoải mái. Phần gập gối cũng rất tốt, kể cả khi mang full backpack thì em ấy vẫn có thể quỳ khá ổn. Bắp chân mở ra, lộ ống đẩy, nhìn cơ khí hơn, nhưng phần này chỉ ở mức ổn, chưa thực sự xuất sắc. Chân có thể mở sang hai bên ở mức vừa phải, nên có thể dễ dàng sạc chân. Tuy nhiên, bên chân phải theo hướng màn hình, khi sạc thì biên độ không bằng chân trái, dù mình đã cố mở hết sức, dẫn tới cú sạc chân kém tự nhiên. Bàn chân của em này khá gọn, nhưng đừng để vẽ bên ngoài đánh lừa. Khả năng đứng trên mặt phẳng rất tốt, nhờ sử dụng khớp bi nên việc cân chỉnh khá dễ dàng. Tóm lại, về biên độ cử động thì mình đánh giá em này ở mức tốt. Quay lại phần đầu, nếu bị lem keo thì mọi người có thể dùng khăn ướt lau nhẹ những chỗ bị dính, vì lúc này keo vẫn còn ướt nên việc lau chùi cũng khá dễ. Còn về cách fit khớp, mình dùng tâm chích một lượng keo nhỏ vào phần khớp của phần cố định. Sau đó để khoảng 5 phút rồi mới bắt đầu bẻ lại khớp. Về định lượng thì mình làm khá cảm tính, không có công thức cụ thể. Thực ra mình cũng ít khi dùng keo để fit khớp, trừ khi con Metabuild quá lỏng lẻo. Còn với em này
thì độ lỏng theo mình vẫn chấp nhận được. Đây là thành quả sau khi xử lý, nhìn đã đỡ hơn một chút. Đến phần vũ khí, Destiny Gundam được trang bị súng trường năng lượng tầm xa, phát triển từ mẫu Impulse, khả năng bắn liên tục. Phần tay cầm phụ và ống ngắm cũng có thể dịch chuyển, giúp linh hoạt hơn khi tạo dáng. Phần khiên vật lý có thể thu gọn hoặc mở rộng tùy tình huống sử dụng. Tuy nhiên, khi muốn mở rộng thì phải tháo phần này ra rồi lắp lại, chứ không phải cơ chế trượt. Khi gắn khiên, chỉ cần đưa phần chốt vào đúng 2 hõm trên giáp tay. Tiếp đến là khẩu pháo beam, vũ khí có sức công phá mạnh nhất của Destiny Gundam. Ở trạng thái nghỉ thì khẩu pháo được gập gọn. Khi chuyển sang chế độ tấn công, pháo sẽ được bung ra, tăng thêm chiều dài. Khi bung phần đầu pháo thì mọi người nên cẩn thận một chút, nếu không để ý sẽ dễ bị cấn các chi tiết, nên thao tác chậm rãi để tránh bị trầy hoặc kẹt. Phần đuôi tách ra để lộ các chi tiết cơ khí bên trong, còn phần mũi cũng bung ra tương tự, tạo cảm giác như đang chuẩn bị khai hỏa. Bung pháo ra dài khoảng 26 cm. Phần tay cầm trên khẩu pháo có biên độ khá linh hoạt, giúp dễ dàng điều chỉnh khi cầm và tạo dáng. Tiếp theo là vũ khí cận chiến, thanh đại kiếm chống hạm. Đây là vũ khí có sức công phá lớn, có thể cắt đôi hoặc xuyên thủng giáp chiến hạm. Tương tự như khẩu pháo, khi ở trạng thái nghỉ thì thanh kiếm được gấp gọn, còn khi vào chế độ chiến đấu thì bung ra với chiều dài tương đương khẩu pháo. Phần lưỡi kiếm cũng có thể kéo ra để tăng độ dài. Khi gắn hiệu ứng cho thanh kiếm, trước hết cần mở 2 phần vành trắng ra, sau đó mới lắp hiệu ứng vào. Phần tay cầm của thanh kiếm có thể tách rời, giúp cho việc thay tay cầm trở nên thuận tiện hơn. Pack cũng là điểm nổi bật nhất của Destiny Gundam, là bộ hệ thống cánh được thiết kế với nhiều khớp nối, cho phép điều chỉnh linh hoạt. Hai bên cánh có thể bung ra, nâng lên hạ xuống tùy ý, hoặc thu gọn lại ở trạng thái chờ. Ngoài ra, cánh có thể dang ngang sang hai bên để tạo những dáng bay đẹp. Phần ống xả cũng có thể mở lên để lộ các chi tiết ống đẩy bên trong. Trên backpack cũng có sẵn 2 vị trí để treo khẩu pháo và thanh kiếm, giúp chuyển đổi giữa các trạng thái rất tiện. Vũ khí cuối cùng, 2 chiếc boomerang gắn ở phần giáp vai. Ngoài việc dùng để ném, chúng còn có thể cầm tay như những thanh beam saber. Hãng cũng cung cấp 4 hiệu ứng lưỡi kiếm, riêng phần hiệu ứng ngắn thì nhìn khá giống ngọn đuốc Olympic. Nói vui vì thôi, nhiều khi cảm hứng thiết kế cũng đến từ những thứ quen thuộc như vậy. Ngoài khiên vật lý, Destiny còn được trang bị thêm khiên beam dùng để chặn các đòn tấn công năng lượng. Khiên beam được gắn ở mu bàn tay với cơ chế tương tự như phần giáp mu bàn tay.
Vì vậy ở phần này mình khuyên nên gắn hờ, không nên ấn quá sâu để tránh rủi ro. Destiny cao khoảng 19cm tính tới befin và khoảng 34cm nếu tính cả cánh. Trọng lượng 371g. Kết lại, Destiny Gundam Heavy Custom là một phiên bản rất đặc biệt. Điểm nổi bật nhất chắc chắn là tông màu cam đặc trưng, tạo cảm giác khác biệt hoàn toàn khi trưng bày. Vũ khí thì đầy đủ, mang lại trải nghiệm khá đa dạng khi chơi. Bắt với bộ cánh vẫn là điểm ăn tiền nhất, đặc biệt khi bung ra nhìn rất ấn tượng. Về giá thì đây là hàng khá lâu rồi nên sẽ dao động tùy theo người bán, nhưng nhìn chung không chênh lệch quá nhiều so với giá pre-order. Ngoài ra hiện cũng có hàng từ bên thứ ba, nên nếu mua thì mình khuyên nên chọn hàng mới hoàn toàn để yên tâm hơn. Nếu mọi người thấy bài review hữu ích thì cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực để làm các mẫu tiếp theo. Xin cảm ơn mọi người, bye bye. Một số hình ảnh minh họa hy vọng sẽ giúp ích cho mọi người.